as you can see, I'm kind of old fogey here, so I can't, and I'm not so good with this. It's okay. If we wait and we wonder to give faith to our surrender, or do we fly like a bird upon the breeze? And it's all in the story, from the pain to the glory, to regain and to rebuild our dignity. Okay, so let's take that. Right, so we'll do the first verse, and then this is the chorus, and then let's talk about it, okay? So if we wait and we wonder, và nếu chúng ta chờ và chúng ta tự hỏi, we give fate to we surrender to our fate. Thì lúc đó chúng ta hiến mình cho niềm tin của mình. Or do we fly like a bird upon the breeze? Hay là chúng ta bay như con chim, bay với những cái làn gió nhẹ. It's all in the story, from the pain to the glory. Và tôi vượt qua tất cả những nỗi đau và những cái vết tỉ vết. To regain and to rebuild our dignity. Chúng ta đạt được trở lại và chúng ta xây dựng trở lại phẩm chất của mình. Okay, so in the beginning of the song, she's talking about what has happened to the confidence. We were birds, we were flying free. Và chị ấy ban đầu bài hát thì chị ấy nói về tự tin của chúng ta. Thật ra cái tự tin của chúng ta như những con chim, chúng ta có thể bay lượn trên bầu trời tự do. Wherever we wanted to fly to, we flew. Có nghĩa là tôi muốn bay đi đâu tôi có thể bay được. Whatever we wanted to eat, we ate. Muốn ăn cái gì thì ăn. And then also, in addition to that, somebody clipped our wings, and so we couldn't fly anymore. Và đang bay bỗng nhiên thì có ai đó tự nhiên cắt đôi cánh của mình và mình rơi xuống bay hết nổi. Xong rồi vô nồi. As I was talking about my mother and my friends, my family, I heard somebody sold you lies, and you bought them all. Và tôi đã nghe được là có ai đó thấy bạn nằm xuống và mang bạn quay trở về. So it means I made a choice, didn't I? Điều đó có nghĩa rằng chúng ta lựa chọn, đúng không? I bought all of the lies that were told because they're lies. When somebody tells you that you're not this, you're not that, you're not good enough, you're whatever, that's a lie. Và khi người khác mà nói với bạn rằng là bạn thế này, thế nọ, thế kia, đó là ý kiến của họ, đó là lời nói dối không đúng. So now here's the hope. In every broken dream there is love. Do vậy ở đây có hy vọng là bài hát có nói rằng trong bất kỳ giấc mơ đổ vỡ nào đều có tình yêu. And that love can heal deepest hurt. Và cái tình yêu ấy có thể chữa lành cả nỗi đau của chúng ta, vết thương mà sâu. So what I need to do is I need to, in order to rebuild, in order to have those wings back again where I am feeling free. Vậy thì cái điều tôi cần phải làm đó là làm thế nào để mà tôi hàn gắn cái đôi cánh của mình, hay nói cách khác tôi tạo một đôi cánh để mà tôi có thể tự do trở lại. What is the virtue that I need and the power that I need? Vậy bây giờ các bạn nghĩ xem là sức mạnh hay đức hạnh nào chúng ta cần? Well, one of them. I mean, in this song in particular. Trong bài hát thì có. What was the virtue? Đức hạnh nào? Phẩm chất nào? Love. Tình yêu. Right. And love is a thought. It's energy. Tình yêu đó là một suy nghĩ, đó là năng lượng. So if I attach my thinking to that energy, và nếu như mà tôi gắn với cái năng lượng ấy, cái suy nghĩ ấy, that energy is, it's from my thinking, so it's in my mind, but that energy can neither be created nor destroyed, so it's translated, means it's expressed through this body. Điều đó có nghĩa khoa học cũng chứng minh là năng lượng không mất đi, không sinh ra, mà nó chuyển đổi
So, làm thế nào để mà tôi chuyển đổi giống như này các bạn chuyển đổi mà nó biểu lộ được thông qua cơ thể. So the thought is love. What is the action going to be? Vậy thì các bạn nghĩ xem là nếu như suy nghĩ của các bạn ở trong đầu là tình yêu, bên ngoài biểu lộ của cơ thể hành động sẽ là gì nào? Là gì? Also loving action. Right. Exactly. Lúc nãy vuốt má nhau có thấy yêu nhau không? So it's, as we call in English, the young people call a no-brainer. It doesn't take any real deep understanding to know that love will create love. Vậy thì trong tiếng Anh người ta có gọi khi yêu đã yêu rồi ạ. Tiếng Việt mình cũng có. Yêu cái người mà yêu dường như họ không có não. Có nghĩa là họ không có phân tích gì hết á. Họ yêu là họ yêu à. So, as we said, energy can neither be created nor destroyed. So what happens to this energy? It's now stored in my memory. And how is it stored in the memory? Điều đó có nghĩa là gì? Cái năng lượng không hề mất đi, không sinh ra. Và khi tôi có hành động yêu thương hay vui vẻ như vậy, nó sẽ được tích trữ vào trong ký ức của chúng ta. Và nó được tích trữ bằng cách nào? So love is a thought, love is the action, what is the memory? Vậy thì các bạn nghĩ xem là suy nghĩ là yêu thương, hành động là yêu thương, thì nó sẽ lưu vào trong ký ức của bạn là gì nào? Hả? Love. Love is the memory. Đó là chúng ta mang vào trong ký ức yêu thương. So the thing is about love is that it has such power that it will actually transform any negative and waste, because doubt is actually a waste energy, a form of energy that we call waste. It will transform that doubt energy. Và chúng ta thật sự tình yêu có sức mạnh đến mức mà nó chuyển hóa tiêu cực và lãng phí. Và thực cái nghi ngờ đó chính là lãng phí, năng lượng lãng phí. So that doubt energy, you can't like break it or cut it or put fire to it or anything like that, because energy cannot be destroyed. Do vậy chúng ta đừng nghĩ rằng cái gì đó tôi muốn bỏ là tôi đem đốt lửa tôi bỏ, hoặc là tôi bóc nó ra tôi bỏ, không có dễ như vậy. Mà năng lượng của nó không phá hủy được. But the thing about energy is that we can transform it. Nhưng mà năng lượng không phá hủy, nhưng chúng ta chuyển hóa nó được. So for example, if I have a glass of water, and then I put fire underneath it, some heat, then what happens to the water? Tôi lấy ví dụ, nếu các bạn có một ly nước và bên dưới các bạn bỏ lên là ngọn lửa, thì nước chuyện gì xảy ra? Không boil. Yeah, and it becomes vapor, gas, và right? nó có hơi bốc hơi lên. Can you see the gas? Các bạn có thấy nó không? Thấy hơi không? Thấy. Well, bear with me. I mean, like, pretend that it's gas, like that you can't see. You know, like we can see it, but we can't see. Okay, all right. Even if we can't. Okay, make me work Có here. All right, fine. có thấy chúng nó cũng không, thường các bạn nữ dùng nước để xông hơi mặt đấy thôi. Bạn không có. Okay, so we can see the gas. Okay, but let me ask you this: can you see? So we have a glass of water here. So we work in milliliters. So 250. Does that sound right? 250 milliliters. Do we work in milliliters here, or can I say ounces? Milliliters. Okay. So we have 250 milliliters of liquid, and now I heat it. Yeah, and now I have 250 milliliters of vapor, and I can see the vapor. But do I know how much 250 milliliters is? Vậy thì nếu như các bạn thấy rõ một cái ly nước chẳng hạn, ví dụ như là 250 ml chẳng hạn, và khi mà các bạn làm độ nóng như vậy và chúng ta thấy nó bốc hơi, nhưng các bạn có biết được cái hơi nước đó khoảng bao nhiêu mất từ nước không? Can I see 250? Có nhìn thấy không? No, Không. Can't see it, right? Không thấy. But I know that definitely it is still 250 milliliters. It's just I can't see it anymore. Điều đó có nghĩa rằng là chúng ta thấy rõ rằng là cái nước ấy nó không còn ở 250 ml nữa, nhưng mà tôi vẫn nghĩ rằng, tôi vẫn nhìn rằng nó ở mức độ ấy. So in the same way, the power of love
or the virtue of love, the value of love, is the same, it's an energy. Cũng tương tự như vậy, cái sức mạnh của tình yêu hay giá trị nó cũng là một dạng năng lượng như vậy. And this energy, just like the energy of heat, và cái năng lượng ấy, cái giống như năng lượng của độ nóng lửa, has transformed the doubt into something that we can no longer access. Và chúng ta nó chuyển hóa được cái nghi ngờ thành một cái hơi như vậy và nó biến mất. Vaporized, we say. Yeah? So if I can't see it, I don't believe in it. Vậy thì nếu mà tôi đã tách ra được, tôi không thấy thì tôi sẽ không tin. So means the doubt has gone. Và điều đó có nghĩa là niềm nghi ngờ đã mất. Because I cannot access it anymore. Bởi vì nó đã ra rồi, tình yêu đã làm gì, nó bốc hơi rồi và tôi không truy cập vào cái nghi ngờ nữa. So here in inner space we say that those kind of that kind of waste energy, that energy is not real. Và ở We inner only space think it is real. Ở inner space chúng tôi được học là tất cả những cái nghi ngờ của chúng ta nó không thật, mà nó chỉ thật bởi vì bạn tin rằng nó thật. Okay, we only think it's real. And by thinking that it's real, we believe that it's real. Và nghĩ nó thật, cho nên chúng ta tin nó thật. And we believe it to such an extent that that even becomes part of my feeling state. Và tin đến mức mà nó trở thành một phần trong cảm xúc của mình. And then it becomes part of my memory. It becomes part of my nature. Và nó mang vào trong ký ức của chúng ta, và khi đã vào ký ức rồi thì nó trở thành bản tính. So in my particular case, I managed to go from a place where I had a careless nature, according to my mother, even though I wanted to disagree with her so much. But I actually ended up taking that on. I was careless. Vậy thì điều đó có nghĩa đối với trường hợp của tôi đó là cái tính bất cẩn, mà mẹ tôi cho rằng như vậy, mặc dù lúc đó tôi không tin là mình bất cẩn, nhưng bởi vì mẹ nói thường xuyên và tôi đã tin nó là như thế và nó trở thành một bản tính của mình. So I changed that habit to being careful. Và chính vì vậy từ bất cẩn tôi chuyển thành cẩn thận. I changed the habit of thinking about myself in a low way to thinking and to valuing myself and the real part of myself, which is love. For now we're using love because of the song. Và điều đó có nghĩa rằng tôi đã thay đổi là cái cách nhìn nhận bản thân thấp kém, trở nên việc đó là tôi đánh giá cao bản thân và tôi truy cập vào cái phần mà thật nhất của mình, và cái phần thật nhất đó rất nhiều thứ. Trong đó hôm nay thì chúng ta đề cập về tình yêu, bởi vì bài hát nói về tình yêu. So I need to take a look at what are the real parts of me. Vậy thì tôi cần phải hiểu ra rằng cái gì mới là thật của mình. And start identifying with those parts and leave aside the outside forces, the outside identities. Điều đó có nghĩa rằng để tự tin chúng ta phải nhìn ra cái gì là thật của bạn, và bạn hãy đồng hóa mình với cái thật ấy, và hãy bỏ qua những cái gì không thật. So again, here in inner space, we have 5 main kind of qualities of ourself that we encourage people to focus on. So ở đây thì có 5 phẩm chất mà trong khóa học chúng tôi hay bảo các bạn ấy thực tập. So one we've already talked about is love. Một đó là yêu thương, chúng ta đã đề cập. The other one is peace. Thứ hai đó là bình an. Another one is harmony or balance. Thứ ba đó là hạnh phúc hay là cân bằng hay là hài hòa. Another one is spiritual power. Thứ tư đó chính là sức mạnh tinh thần. And another one is happiness, joy. Thứ năm đó là hạnh phúc hay niềm vui. So these qualities are my real identity. Và tất cả những phẩm chất này đó là bản chất của chúng ta. So the more that I attach my thinking to this identity, the more I will actually become that identity. Và khi chúng ta càng nghĩ đến những cái thật của mình thì nó trở nên thành thật. There's an expression that I like very much, and I'll say it to you because I think it'll work very well in Vietnamese.
So when I think what I've always thought, trong thành ngữ tiếng Anh nó có một cái thành ngữ và tôi nghĩ rằng tiếng Việt cũng có, đó là nếu tôi cứ mãi nghĩ đến cái điều mình từng nghĩ, I'll always do what I've always done. Và tôi luôn làm những điều mình đã từng làm. And when I do what I've always done, và tôi làm những gì đã từng làm, I'll always get what I've always got. Thì tôi sẽ luôn có những gì mình đã có. So whose fault is it if I end up in a wrong place? Vậy thì cái lỗi của ai đây? Đã biết mình không thích rồi, nhưng mà cứ làm để có. Lỗi của ai? Myself. It's my own responsibility. Đó là trách nhiệm của mỗi chúng ta. What happens? I blame my mother. She talked to me like this. I blame my friends because they talk like this, right? Nhưng mà cái chuyện xảy ra đó là tự mình xào mình. Sau đó là mình rất chuyên gia trong việc đổ thừa cho người khác. Mình nói là mẹ tôi bảo tôi như vậy, ông sếp của tôi như vậy, rồi hoàn cảnh của tôi như vậy, cho nên tôi như thế vậy. And here's the other thing that they say about blame, yeah? So I'm looking out like this, right? This one did this one did that, this one did this one did this to me, yeah? Và chính vậy cái tay của chúng ta khi mà đưa ra, ai cũng làm được hết. Đó chính là chúng ta đưa ra như này. Người này làm này, người này tại. One finger is out, how many back? Các bạn thấy xem, mà các bạn giơ tay lên làm đi. Một tay ra, bao nhiêu tay về phía mình? Một ngón về mình, một ngón ra, bao nhiêu ngón về mình? Three fingers pointing back, yeah? So every time that I put the blame out there, I'm actually reinforcing that waste and negativity within myself threefold. Và cái bản tính này rất tốt ở chúng ta, đó là gì? Khi tôi muốn ăn mà tôi không dám gấp thì tôi mời người khác để mà họ gấp cho mình. Cũng tương tự như vậy, giờ tôi đổ thừa cho người khác. 3 cái điều ấy là do lỗi của mình, chứ không phải họ. So this is wrong thinking, this is thinking that I want to change. Đó chính là lối suy nghĩ sai lầm mà chúng ta cần phải thay đổi. So just notice all the places in my life where my thinking is wrong. Do vậy chỉ có các bạn mới biết được cái chỗ nào mà suy nghĩ của các bạn chậm thôi. And then, as our topic word is today, trade it in. Và hôm nay cái chủ đề của chúng ta đã tìm ra được cái chỗ trật ấy, thì em trao đổi đi. So trade it in for positive, trade it in for love, trade it in for peace. Có nghĩa là các bạn phải là doanh nhân của chính mình, đem trao đổi để mà có suy nghĩ tích cực, bình an. Trade it in for happiness. Để mà có hạnh phúc. I love that song. It's called the Happy Song. Yeah. Tôi rất thích cái bài hát vừa rồi, đó là một bài hát vui. And in English, in Vietnamese, in Swahili, it doesn't matter whatever language you're speaking and understanding, you can feel happy. Và cho dù một bài hát vui như vậy, cho dù nó là ngôn ngữ gì đi chăng nữa, nhưng mà khi cái người hát họ biểu lộ được, thì chúng ta vẫn cảm nhận được cái vui. So we have to teach ourselves how to access those happy memories in our life so that we can emerge them, right? Because happiness is a power that I cái trách need nhiệm to của các bạn use. để mà thay đổi được, thì các bạn cần phải biết là cái hạnh phúc, những cái tích cực nó nằm ở chỗ nào, và tôi phải truy cập được nó, và tôi phải khơi dậy nó được. Okay, I'd like to end there, and just before we move on to the next thing, I'd like to ask if there's any points that need clarifying. Do you need me to say a little bit more about something? Và trước khi mà chúng ta tiếp tục, tôi muốn hỏi các bạn là giờ các bạn có câu hỏi gì nè, hay là có điều gì mà các bạn muốn làm rõ hơn nè? Bán nghi ngờ đi, bán. Nào, Yes. Ai trước? Okay, go ahead. Và cho bạn nữ trước đi. Đây. Nói là bán ai mua. Tại vì cái đó ai cũng hiểu, nhưng mà có nghĩa là ai mua thì cái người đó mua, chấp nhận để mua cái đó thì người đó sẽ là người hỗ trợ cho mình. Because I want to add to, because the topic trading out in order to have
confidence. But when I trade in whole TpHCM, because I give it whole TpHCM, because I know that if I give it that's one have to support me or what. So, what we're doing is we're trading the old thoughts for the new thoughts. Thật ra thì buôn bán cũng là mình, cửa hàng cũng là mình. Bạn bán suy nghĩ tiêu cực, suy nghĩ tích cực của bên trong bạn. Okay, so it's a deal we're making with ourselves. Nghĩa là giao dịch với mình. Hôm nay về nó rầm rầm ở nhà xem là ở nhà nó hỏi mình có bị vấn đề hay không, rầm rầm bán. Because I'm the one that wants to take the responsibility for the change. Nobody Bởi else can vì change. chúng ta là người chịu the trách nhiệm để mà thay đổi cho mình, đúng không? Chứ chúng ta không dựa vào ai cả, đừng bán cho ai cả. So I'm the deal maker. Do vậy bạn chính là người giao dịch với mình. Đúng là mình phải đi ra giao dịch, nhưng mà cái giao dịch đó nó chỉ thực hiện khi là cái người có phải cái sự chấp nhận trong mình. So of course it happened, the nó deal cân happened. bằng được để có nghĩa là bán được đó. The deal happened, that means I have to accept myself. I have to keep balance in order to deal with that, is it? Right. So part of it is it's part of each. Yeah. So partly I have to accept that I want to change and do things think things differently so that I can do things differently. Thực ra cái con người của chúng ta nó ngộ lắm. Cho đến khi mà chúng ta hết chịu nổi rồi thì lúc đó chúng ta thay đổi cực kỳ nhanh. Có nghĩa là tôi chấp nhận để thay đổi. Nhưng bây giờ nó chưa đến nỗi tồi tệ như vậy. Các bạn hãy nhìn ra và chấp nhận thay đổi. Chỉ khi các bạn chấp nhận thì các bạn mới thay. Còn không chấp nhận mặc hoài. But at the same time, I also have to keep a balance because there are appropriate times for me to facilitate that change, and then there are other times where I need to just leave it because it might be too overwhelming. For example, so if I look at something like a weakness inside of myself, and when I go to that place to take a look at it, all kinds of wrong feelings come. Yeah. So at that time, it's best just to leave it where it is, because if those feelings are coming, it means it's not the right time to deal with it. Yeah? So, for example, feelings of sadness because of something that happened in my life. Yeah? Ví dụ như điều đó có nghĩa là bạn phải nhìn, bạn cũng phải giữ cân bằng thật. Bởi vì khi chúng ta biết một điều gì đó, tôi không thật sự muốn, ví dụ như là tôi buồn lắm, bây giờ tôi không muốn cảm giác buồn ấy. Nhưng khi bây giờ tôi nhìn vào bản thân thì tôi lại cảm thấy buồn hơn. Và cái buồn đó nó kéo mình ghê gớm. Thì lúc đó chưa đủ sức, bởi vì tôi làm cái gì đó phải đủ sức đã. Do vậy bạn phải hiểu được khi nào đúng thời gian. Còn nếu mà quá thể mà mắc kilo đi, có nghĩa là gì? Để nó đó đi rồi mình tính sau. Bây giờ mình tính cái chuyện cứu mình đã. Dạ. Are we okay? Được không bạn? Cái gì to quá, lớn quá, đừng làm vội. Just I would just advise just to sit with ask yourself the question again this evening. Yes, go ahead. But when we feel that really this is we acting in order to change, otherwise if you wait, we become too bad, and you say that too big, so we couldn't change it. So how to know in advance, so we can change before it's too bad? Well, I think short answer is it's already too late, my dear, if you're already, think. But if you're talking about the big changes, it's already, I mean, things to change, it's already there, the things that you want to change. Thực ra khi bạn hỏi điều đấy, mỗi chúng ta cũng có những cái ghê gớm lắm mà chúng ta để cho nó quá lố rồi, đúng không? Cho nên vậy bạn hỏi câu hỏi như thế này thì đã quá trễ rồi. Do vậy bây giờ hãy nhìn vào cái gì đó mà có thể đổi trước đi, còn cái gì chưa có thể đổi sau. However, having said that, what I can do is the changes that I have made, then, because what will happen, because we said it was a habit, yeah? So it's a habit from a long time of accumulating. So when I start to change, the habit won't
it will give resistance. It won't want to let go. Và tôi có thể nói với các bạn rằng khi chúng ta đã chấp nhận thay đổi, điều đó có nghĩa là chúng ta phải dám thay đổi. Bởi vì khi mà chúng ta đã tạo thành một cái thói quen rồi, và cái thói quen đó nó lại trở thành xuôi dòng với chúng ta, mặc dù nó ngược dòng thật, nhưng mà chúng ta đã tạo một quen rồi, và bây giờ tôi muốn thay đổi cái thói quen đó, có nghĩa là tôi đi ngược dòng với cái thói quen ấy, và đi ngược dòng thì bao giờ cũng phải rút sức và nó kháng cự mình. So sometimes I will be able to discern ahead of time what the situation is where that habit is going to be coming, and then I can beforehand like talk to myself and like this. So example, when I was asked to sing recently, I said yes, okay, it's fine, and I did rehearsals and everything was okay. And then just at the very last minute, which really, I swear to God, it was just the very last minute. I was about to go on the stage within 3 minutes, and all of a sudden I forgot every single line in the song. Vậy thì điều đó có nghĩa rằng chúng ta có thể tìm ra được trước bằng cái cách chuẩn bị như thế này. Ví dụ một cái mô hình thói quen nào đó mà nó cứ tái diễn trong những hoàn cảnh nào đó. Thì bây giờ bạn hãy viết ra những hoàn cảnh trong hoàn cảnh này nè. Cứ mỗi lần, ví dụ như là mỗi lần gặp bồ là run. Cho vậy bây giờ đó là lần tới gặp bồ thôi, mình đã làm chuẩn bị. Mình chuẩn bị trước. Có nghĩa là mình chuẩn bị trước là làm thế nào để mà cái mặt hơi lạnh chút, rồi nói cũng đỡ căng thẳng một chút. Và có nghĩa là tôi chuẩn bị trước bằng cái việc đó là tự trò chuyện với bản thân mình, để khi tôi gặp tình huống ấy tôi có thể đối xử ok. Tôi lấy ví dụ cái trường hợp của tôi đó là gì? Lúc tập luyện hát thì rất là ok, nhưng mà cái phút cuối cùng đó chính là cái phút mà bắt đầu bước ra sân khấu và bắt đầu trong 3 phút nhạc đó để chuẩn bị hát, là tôi hoàn toàn đó là gì? Tôi hoàn toàn bị lạc vào trong cái sợ ấy và tôi quên mất hẳn lời bài hát. So the old habit came and like kind of sneaking up on me, right? Surprised me totally. And what I did was I just told myself that I am not the habit, that I am, well at that time I was just telling myself I am peace, I am peace. Because the stomach was going crazy, the mind was going crazy, you know, so I'm like, peace is what I needed at that time. Và tôi thấy rõ là khi tôi bắt đầu bước lên sân khấu, tôi không biết làm sao mà cái nỗi sợ nó mò vào tôi, nó lén. Chính vì vậy là gì? Lúc đó tôi phải tự nói với bản thân mình không phải là thói quen này, mình không phải như vậy, và mình bình an, bởi vì lúc đó cái bụng của tôi nó bắt đầu sáo, cái đầu của tôi nó bắt đầu lung tung, và lúc đó tôi cần bình an. So by the time I was able to go on stage, because I had practiced being peace and experiencing peace, then peace overrode the fear and the insecurity. Và chính vì vậy lúc mà tôi bắt đầu nghĩ đến cái lúc đó tôi đã thực tập và bình an. Chính vì khi tôi thực tập như vậy tôi cũng cảm thấy bình an, và cái bình an bắt đầu nó viết đè lên cái nỗi sợ. Okay. Được không bạn? So another. Go ahead. Thì là bây giờ cái sự thay đổi đó không chỉ là do riêng mình mà nó ảnh hưởng tới người khác nữa, thì và cái việc mà thay đổi của chính mình ảnh hưởng đến người khác là cản trở cái động lực thay đổi của mình, thì mình nên là thay đổi hay là mình nên bỏ qua. Another question is that if something I need to change, but my changing influence like I have an effect to another, so if I have an influence about other like that, it is like that's what really block my changing. Should I change or stop? Right. So sometimes sometimes we feed on each other's bad habits. Và đôi khi đã rõ ràng là đối với chúng ta đó là sợ là một thói quen xấu. And sometimes I need to just really evaluate the situation and say, is the change that I need to do or make, is it going to affect the relationship
it may affect the relationship in a negative way in the beginning, but in the long run, it will change the relationship for the positive. Và đôi khi thì chúng ta cần bạn phải đánh giá tình huống, bởi vì có những thay đổi, ví dụ có những thay đổi là có thể mang đến ảnh hưởng tiêu cực đến mối quan hệ, nhưng mà nó chỉ ban đầu. Nhưng nếu chúng ta thật sự thay đổi trở nên tốt, thì sau đó về lâu dài sẽ là cải thiện mối quan hệ. So I need to ask myself, how much do I want to invest in this change at this particular time? Like, do I want to put a lot of effort into it, or maybe just a small amount of effort now, and then as the change affects the relationship, then go a little bit deeper into the transformation. Do vậy bạn cần, trong tình huống bạn phải tìm hiểu xem là bạn đầu tư bao nhiêu. Ví dụ như là mình thay đổi lớn để có, mặc dù ảnh hưởng xấu, nhưng mà sau đó sẽ là sự thật để hiện lộ. Hay là bạn cảm thấy là nên thay đổi từng bước nhỏ một để có thể hài hòa cái mối quan hệ. Is that okay? Được không bạn? Xong chưa? Okay. Cảm ơn bạn. Yes. Cho tôi hỏi một câu. Vấn đề ở đây là sự thí dụ như bây giờ chúng ta không hài lòng với cái cuộc sống hiện tại, hay là những cái gì của chúng ta làm được, thì chúng ta thay đổi, tức là bán nghi ngờ thay đổi, và đó là một sự thay đổi lớn. Tuy nhiên ở đây chắc là các bạn trẻ, những người anh chị ở đây thì chắc cũng có được một thành công gì đó trong cuộc đời rồi, nhưng bây giờ muốn từ cái trung bình đó, trong đó nó có cái từ tốt và đến vĩ đại, có nghĩa là chúng ta không thể phủ nhận sạch trơn những cái mà từ trước giờ ta thành công. Thế thì ta có phải thay đổi không? Hay là thay đổi như thế nào? Thay đổi từ tốt, từ trung bình, giống như một quốc gia, cái từ nghèo thay đổi để thành trung bình, để có một đời sống trung bình. Nhưng nó muốn từ cái trung bình mà lên tốt hơn, tức là giàu hơn, hoặc là như một con người từ tốt rồi, tôi nghĩ là tất cả những người ở đây đều tốt rồi, có một phần tốt rồi. Thế thì từ tốt mà lên tới vĩ đại, có như thế có thể là mình phải thay đổi toàn bộ, hay là mình chỉ thay đổi những cái gì mà mình cảm thấy cần phải thay đổi thôi. Vâng. Có một câu tôi thấy rất là hay, đó là gì? Cô ấy nói là có những con người ở đây của chúng ta đã tốt rồi, vỗ tay đi. So the question is that someone maybe is not content with life, or not content with what we have doing. So in order to change this is quite big change. But here, all the people here, certainly they have some certain success. So in order to change from the middle level, in order to be better, and in order to be the best, great. So that means we have to change 100%, or we have to change what is needed. In order to change until 100%, that means what level we should change. Change 100 or everything, or we just change what is needed. Right. So we change. My thoughts on that are that we need to change that which is the most kind of damaging to the self at that time. Okay. So in this moment, I need to take a look at what is the thing that is affecting me the most in a negative or a wasteful way. Vậy thì điều đó có nghĩa là chúng ta đang nói đến thay đổi suy nghĩ. Vậy thì mỗi chúng ta đều biết được cái suy nghĩ nào nó là gây hại nhất cho mình. Và lúc đó thì tôi cần phải thay đổi, bởi vì những thứ có thể ảnh hưởng đến chúng ta một cách tiêu cực. So when I do that, then I'm going. The aim is definitely 100%. Mục tiêu đương nhiên là thay đổi toàn vẹn. There's really not even any point to go from low to middle. Bởi vì nó chẳng có ý nghĩa gì khi mà chúng ta mục tiêu của chúng ta là thay đổi từ trung bình, từ kém trở nên trung bình. Unless you're going to go for the best, like. Trừ khi mà chúng ta muốn mục tiêu đã gọi là mục tiêu thì chúng
Chúng ta không được lấy cái mốc cuối cùng là gì? Từ kém đến trung bình. Mà bao giờ cái mốc cuối cùng cũng là tốt nhất. And why do I say that? Tại sao tôi nói như vậy? Why do I say no sense going from low to middle? Tại sao tôi nói Sounds good. Tại sao tôi nói là còn chẳng có ý nghĩa là thay đổi từ kém đến trung bình, mặc dù thay đổi từ kém đến trung bình đã là tốt rồi. Because from the middle you can go back to the low so easily. Bởi vì nếu các bạn chỉ nên đến trung bình thôi, con người của chúng ta mà nên trung bình mà đã là cao ngạo thôi đủ rồi, là có khả năng rơi xuống kém trở lại. So if I'm at the middle place, maybe that's I just need to stay there for a little while. Okay. Do vậy But the thinking is always forward. My goal is always forward. Vậy thì kết quả chúng ta đã là gì? Chúng ta đã nên được trung bình rồi. Thì cái trung bình ấy chưa phải là hài lòng, mà chỉ giữ được trong khoảng thời gian ngắn thôi. Cái mục tiêu của tôi là phải trở nên tốt nhất. So again, the forward thinking is in terms of the like negative expectations, but now it's going to be in terms of positive. Now I'm looking forward to the change right now. I have to stay in this middle place because that's basically all I can handle right now. Vậy thì điều đó có nghĩa rằng khi chúng ta từ cái lúc đấy là nói là gì? Từ trung bình đến khá. Điều đó có nghĩa tôi đã nên được rồi. Thì cái bước kế tiếp của tôi phải nên nữa. So it'll be like this resting place, but always I'm looking for the top and the best is what I'm looking for. Điều đó có nghĩa khi chúng ta thay đổi như vậy, đến cái trụ nào đó, cái trụ đó chỉ là cái trụ để đà cho mình để lên kế tiếp, và tôi vẫn phải gì? Mang cái mình, thúc đẩy mình lên tiếp. Okay, something else? Yes. Yeah, It's two, one and then two. Okay. Maybe two the last one. Yes, fine. Các bạn 5 giờ rồi ha. 5 giờ 10 rồi. Do vậy chúng ta hai bạn sau cùng. Sau đó gì? Các bạn cố gắng chuẩn bị tinh thần. Lát nữa chúng ta sẽ chụp một tấm ảnh thật đẹp, và tấm ảnh đó lại lên Facebook. Do vậy nhiều người nắm chúng ta lắm. Do vậy giờ hai bạn cuối cùng, bạn đầu trước nào? Bạn áo trắng phải không? Hay ai? And if anybody has anything really pressing, that please, I'm more than happy to stay back with you. Và ai nào muốn nói chuyện thêm thì nói chuyện cử sau. Ok. Dạ. Cho em hỏi là ví dụ như nhiều khi mình cũng cố, tức là nếu mà một bài mình bản thân mình cũng cố gắng, mình cũng tự tin, mình cũng dám tự tin mình, rồi mình sẽ từ kém mình lên, mình cũng cố gắng lên trung bình các thứ. Nhưng mà nếu mà mình sống trong một cái cộng đồng ấy, thì nhiều khi những cái tác động của bên ngoài vào mình ấy, nó cũng mạnh lắm. Thế thì cái làm cách nào mà để cho mình thoát ra khỏi cái tâm thức của người ta tác động lại cho mình. Thế là nếu mà mình có học rồi mình có sự tự tin là mình tự, thế nhưng cái năng lượng của mình nhiều khi nó không có đủ, thì có cách nào để mình thoát ra khỏi cái trạng thái đó để cho mình. So of course I tried my best in order to change, and also I have a confidence in order to change from the low level to the middle, of course. But the thing is that the people surrounding me, they really have a big impact on me. So how to overcome that so big current in order to keep moving? Because when I just change and so many the currents are very strong. So how to do that? How to overcome? Excellent question. Thank you. Một câu hỏi tuyệt vời. Cảm ơn bạn. So do you mind standing because you kind of shrank now because of the other person? Do you mind? Yes, just so I can see you. Bạn có Thank thể you. đứng bởi vì bạn hơi thấp, tôi không thấy bạn. So yes, that's very true, and that's exactly what will happen. Because again, as we were talking about from this gentleman's question about the habit will become so strong. Yeah, so that's that current. Yeah, so it's like the fish normally will swim in the river, going with the current down. Yeah, but if the fish starts to swim back, big problem. Yeah, because now it has to use a lot of energy to go against. So the whole point here is to not use my energy in a wasteful way, but to use my energy in order to accumulate more energy for the soul, right?
so that I have strength and power in the soul. So we talked about love and peace and happiness, that those are the sources of power that I can draw upon. But the other forces, the waste and the negative, oh my gosh, I'm going too fast. You're okay? Dạ, em ok, em vẫn theo kịp dòng. Em vẫn là con cá của sự hiện. Và cái câu trả lời có nghĩa là thật ra đúng là bạn nói, đúng là cái câu hỏi của chúng ta là cái thói quen của chúng ta mà bị ảnh hưởng rất mạnh. Và nó mạnh giống như con cá thì cá thường bơi xuôi dòng, chứ không phải là ngược dòng. Nếu mà nó bơi ngược dòng thì đó là một vấn đề lớn, rất lớn cho nó. Bởi vì nó phải dùng rất nhiều sức lực. Và cái ý ở đây có nghĩa là chúng ta đừng làm mất năng lượng của mình, mà làm thế nào để mà những cái điều ấy, làm thế nào để mà tôi phục hồi năng lượng của mình. Và khi tôi phục hồi như vậy mà những phẩm chất chúng ta nói tới đó là bình an, yêu thương, hạnh phúc, thì những bình an, yêu thương, hạnh phúc ấy nó như những giọt nước mà các bạn phải nhỏ vào mình mỗi ngày để mà chúng ta có thể bơi ngược dòng một cách mạnh mẽ. Dạ, em xong rồi. Okay, so the current is very strong, so I don't want to waste my energy, I want to accumulate the energy. So for that particular situation, what I would need to do is to stay within my own power and also see that the other people have that power as well, they're just not able to access it. So have a lot of mercy and compassion for those around you who are pulling against and the other way. So when I stay within my power, then the other people have a better chance to access their power, and then we can all swim in the same current. Cái điều của bạn đó là bạn hãy giữ mình ở trong sức mạnh của bản thân, nhưng đồng thời bạn cũng phải nhận ra người khác cũng có sức mạnh. Nhưng có điều là họ không truy cập vào sức mạnh của họ được thôi. Và cái người mà không truy cập vào sức mạnh của chúng ta, của chính bản thân họ, thì họ hay hôi người khác lắm. Chính vậy bạn phải biết nhân từ đối với họ. Và khi bạn nhân từ và bạn làm mạnh bản thân, thì trong cái mạnh của bạn, người khác cũng giữ được cái mạnh của họ. Và khi cả hai đều mạnh như vậy, thì bạn và họ cùng bơi xuôi dòng. Bây giờ hết ngược dòng rồi, giờ là bạn cũng làm cho họ mạnh. Có nghĩa là tôi làm thay đổi bản thân, nhưng không phải chỉ vì bản thân, mà còn lợi ích của xung quanh nữa. Và khi họ nhìn thấy như vậy, họ sẽ bơi cùng bạn. So, in essence, means to generate positive thoughts for the other. So I generate positive thoughts for myself, but also have positive thoughts for others as well. Điều đó có nghĩa là cho dù họ làm gì đi chăng nữa, bạn vẫn giữ suy nghĩ tích cực cho họ. Đương nhiên là chúng ta có suy nghĩ tích cực cho bản thân rồi, nhưng hãy có suy nghĩ tích cực cho họ nữa. Okay, so it's all about experimenting. So we just need to, try these things out and see how they go. Nhưng mà thực tế nói từ nãy đến giờ tôi thấy rõ là gì? Nó liên quan đến thực tập thôi à. Các bạn cứ thực tập đi, xong rồi chuyện gì xảy ra, xong rồi 10 năm nữa chị quay trở lại, các bạn đến, các bạn báo cho chị ấy. Được không? Okay, so last question over here. Rồi bạn cuối cùng nha. Em chào hai cô và các bạn ạ. Thì câu hỏi của em là lúc nãy trong bài hát có một cái câu là phía sau của giấc mơ tan vỡ là tình yêu. Vậy thì em không hiểu câu đó là thứ nhất. Thứ hai là ở trong cái ví dụ của cô là cái nghi ngờ đó là cái năng lượng, và năng lượng thì không bao giờ mất đi mà nó chỉ thay đổi từ dạng này sang dạng khác thôi. Vậy thì và cô cũng nói là cái tình yêu đó nó sẽ đốt cháy cái năng lượng đó để chuyển thành năng lượng khác. Như vậy thì tình yêu đó ở đâu ra? Và thì cũng như là phía sau tan vỡ của giấc mơ là tình yêu. Thì tổng hợp hai cái đó thì cho em hỏi là liệu nó có liên quan gì đến tâm hồn hay không? Dạ, em cảm ơn ạ. Và em cũng cảm ơn thời gian của hai cô đã dành cho chúng em. Được chưa? So in the song saying that broken dream is love. So I don't understand that. Can you clarify that? And the second question, you say that doubt is energy, and the energy cannot destroy, but transform. So you say about love can transform the doubt, and the doubt disappear.
So where is love? Can you tell me where can I find love? Yes, you know that it's inside, right? Oh, okay. Well, that's a good question. It's a kind of a big topic, so I'm only going to very touch on it, and then I would encourage you to come to Inner Space for a class. Và cái chủ đề bạn hỏi tôi đó là một chủ đề rất lớn. Và khi bạn hỏi như vậy thì nó giống như là câu trả lời cũng như gãi ngứa vậy. Do vậy các bạn muốn câu trả lời thực tế, các bạn quay trở lại Inner Space đi, thấy Inner Space dễ thương không? Quay lại đi. Because that's actually what our main focus is to help people to understand how to access this energy and how to the positive energy, and how to transform the wasteful and the negative energy in a very practical way. Bởi vì đối với Inner Space họ sẽ dạy cho các bạn đó là hiểu về năng lượng như thế nào và truy cập bằng cách nào và chuyển hóa nó bằng cách nào theo một cách tích cực. So, two short answers. One is where, and it's kind of like a slogan in English. So where my attention goes, energy flows. Có hai câu trả lời ngắn, trong tiếng Anh thì nó có thầm nghĩa năng lượng đi đâu thì ý về đó. So what am I paying attention to? If I'm paying attention to the doubt, then the energy grows. Yeah, it's increasing because that's where my attention goes. That's where the energy goes. Yeah? Và tôi muốn nói với các bạn đó chính là gì? Chú ý vào đâu năng lượng ở đó tăng lên. Và nếu như mà chú ý của chúng ta mà cứ nhìn vào nghi ngờ thì nghi ngờ sẽ gia tăng. So, for example, in the song, I'm just going to take this off because it's a kind of an action thing I want to do right now. So, it comes from my years of being a teacher. You know, I do anything to entertain the kids, you know, keep their attention. Và tôi sẽ quay trở lại bài hát, và cái bài hát thông thường đó là tôi là giáo viên, do vậy là có những khi dạy trẻ tôi thường dạy khuây cho chúng. So, I heard somebody clipped your wing. Yeah. Và lúc nãy nói là gì? Cái ai đó đã cắt đôi cánh của bạn, cắt đôi cánh của bạn. Cannot fly. Và bay không được. Yeah. So maybe some sort of accident happened, but anyway, the wing is there. Yeah. Có thể là tai nạn xảy ra nhưng mà cánh thì vẫn còn, phải không? Nhưng bị gãy thôi. And then I'm saying, oh, my poor wing, what happened to my wing? I'll never be able to fly again. Oh, I'll just have to hop around. Và cái người thường đó là gì cũng y chim nhỉ. Nó bắt đầu nó nhìn thấy trời ơi cánh của mình bị gãy thôi, giờ thì chỉ có nhảy thôi, bay không được. I'm so ugly. Ôi tội nghiệp mình xấu quá. Oh, poor me. Ôi tội nghiệp mình, dần mất theo lời hiểu được cho nên mình nói trước rồi. So what's happening where's my attention going? Vậy thì các bạn nghĩ xem là coi con chim đó là chú ý của nó vào đâu nào? It's going to the wing. Rồi đôi cánh cái chỗ mà nó bị tập á, nó cứ nhìn vào cái chỗ bị tập đấy. Okay, and here comes another question. Câu hỏi. Am I the wing? Tôi hỏi là tôi có phải cánh không, hay cánh chỉ một phần của mình? Tôi có phải là cái cánh không? No. I'm the bird. Tôi là chim, cánh là của tôi thôi. Right? I'm not the wing. Tôi không phải là cái cánh. So now I focus my energy on the bird. Vậy thì bây giờ thay vì như vậy, năng lượng của mình hãy bảo tồn tập trung vào việc mình là chim. Does my beak still work? Và điều đó có nghĩa rằng cái mỏ của tôi còn hoạt động không? Còn. Yes. Còn không? Yeah. Do my legs still work? Hai cái chân của mình còn hoạt động không? Yes. Yeah. Do my eyes still work? Mắt nó còn hoạt động không? Yes. So let me put my energy to the things that are working. Do vậy hãy tập trung vào cái gì nó hoạt động, sử dụng cái đó đi. So if my attention goes to that which is good in me, then and the best in me, because each one of us have the best. Do vậy nếu tôi tập trung vào cái tốt nhất của mình, và tôi chắc chắn ai cũng có cái tốt nhất, đúng không? And that's where if the attention is there, then the energy is there. Và nếu chú ý vào cái tốt nhất ấy, năng lượng cũng dồn về đó. So I'm putting my energy towards the best. What am I going to get? Và nếu tôi dồn năng lượng của mình vào cái tốt nhất thì bạn đạt được gì?
nói the best, tốt nhất. And the best is just another way of saying energy. Cái tốt nhất ấy hay nói cách khác đó chứ nào cũng là năng lượng. Because our understanding here is that everything is energy. Bởi vì theo kiến thức chúng tôi học được đó là mọi thứ đều là năng lượng. It just has different forms. Mà nó chỉ mang hình dạng này hoặc cái hình dạng khác thôi. If you look at, for example, they say that when they're talking about the global family, you know, the human beings all being related to one another, they say we all cry the same tears. Và khi họ nói đến toàn cầu gia đình, toàn cầu hay hiện tượng toàn cầu, khi con người dù châu Á, châu Âu, châu Bắc Mỹ hay vân vân, khi khóc là nước mắt như nhau. So tears have no color barrier. Và nước mắt thì không có màu. No barrier for religion. Điều đó có nghĩa nước mắt là không có rào cản về mặt tôn giáo, hay nói cách khác là nước mắt là ngôn ngữ toàn cầu. No barrier for age, for gender. Và nó cũng không có rào cản về tuổi tác hay giới tính. For country. Hay là đất nước ai khóc như nhau. Right? So the same thing with the best. Every single one of us, whether our behavior is good or our behavior is bad, every single one of us is the best. We just cannot access it. Vậy thì cũng tương tự như vậy, cái toàn cầu ấy là mỗi người chúng ta đều có cái tốt nhất, chỉ có điều là có truy cập vào hay không. So I take a look at the best in me. Và nếu tôi nhìn được cái tốt nhất ở trong tôi, and then naturally what will emerge is the answer to any of the questions that I may have about myself, any kind of self-doubt, any kind of can I do it questions. Và điều đó có nghĩa là tôi cần phải có những câu hỏi về bản thân là liệu tôi có nghi ngờ về bản thân không? Hay có những suy nghĩ lời nói với bản thân mình tiêu cực không? So the answers lie within. It's just I need to access that inner. What is that inner self? Please come and. Và vậy điều gì đó có nghĩa là bạn phải truy cập được cái bên trong ấy của bạn. Cái gì đó bên trong mà thì bạn hãy cố đi vào trong đó. So when the line in the song says, "Yet in every broken dream there is love." Và trong bài hát nói rằng tuy nhiên mỗi một giấc mơ đổ vỡ đều có tình yêu. So it's like the clouds are there. Vì là các bạn nhìn thấy mây thì có đó. And even the night, the darkness of the night is there. Và ngay cả bóng tối có đó. But does that mean that the sun is not going to shine? Nhưng mà đâu có nghĩa là mặt trời không tỏa nắng. So as soon as the clouds disappear, as soon as the night is finished, ngay khi mà mây chua tan và đêm tối kết thúc, then the sun is there. Thì mặt trời đó. Yeah. So I need to see what are these clouds? What is this darkness? Vậy thì tôi cần phải biết rằng cái đám mây che phủ mình là gì, cái bóng tối là gì. And then emerge the light, because whenever there is any light, there cannot be darkness. Và tôi làm xuất hiện ánh sáng của mình, bởi vì nơi nào có ánh sáng thì nơi đó không có bóng tối. Even tonight, this whole room will not have any light in it. Ngay cả tối nay chúng ta thì bây giờ chúng ta đã có rồi, bởi vì chúng tôi sử dụng năng lượng mặt trời. Do vậy bây giờ máy lạnh nó hết công dụng rồi. Do vậy đó là ngay cả tối nay là bóng tối không ở trong phòng này. And even if we didn't have any of the lights from the other houses around. Và nếu những nhà xung quanh họ cũng không có đốt đèn, họ cũng không bật điện. What night do we have right now? We have in the night sky. We have the full moon. Và cái gì chúng ta có trên bầu trời nó tối như vậy, nó tối thì mới thấy được mặt trăng. Mà bây giờ hôm qua là ngày rằm đúng? Hôm nay là ngày rằm, trăng tròn. So always light is there. I just need to find it. Cho nên vậy ánh sáng nó có đó, tôi chỉ cần tìm thôi. And this, like where I'm saying, as the light is love, okay, this energy that is strong enough to heal the deepest hurt. So that's why it heals the pain. Do vậy đó là gì? Lúc nãy tôi ở trong cái bài hát có câu đó là tình yêu sẽ chữa lành những tổn thương sâu đậm. Và điều đó có nghĩa là gì? Khi chúng ta có ánh sáng như vậy, nó có thể tạo ra thay đổi.
Because impossible to have light and darkness at the same time. Bởi vì không thể nào có bóng tối và ánh sáng trộn So, nhau. if I have love, I will no longer have any doubt. Và nếu tôi có tình yêu thì tôi không nghi ngờ là bạn yêu ai đó là yêu chết bỏ đâu, đúng không? Đâu có nghi ngờ. If I have love, I have all of love's children. I have self-confidence, I have self-respect, I have happiness, I have peace. Và nếu như mà tôi có tình yêu thì lúc đó gì tôi có sự chấp nhận, tôi có tình yêu, tôi có hạnh phúc và tôi có bình an. Okay? Okay? So, Okay, good. Cái kết thúc là rất hay, đúng không? Cái kết thúc của chúng ta yêu. Do vậy tôi khuyên các bạn yêu, yêu, yêu và yêu. Và cái yêu bản thân cực kỳ yêu đó là hãy dành thời gian đầu tư cho bản thân. Và dành đầu tư cho bản thân, cái nơi đầu tư tốt nhất đó chính là tôi không mua chuộc các bạn đâu. Còn đấy, tôi đã yêu và bây giờ tôi yêu. What is love, you say? Love is energy. Cứ bạn đó mẹ And nói you want to come and find out what kind of energy that you have to come to. Đến đây đi bạn sẽ phải lòng yêu. Mà yêu trong tiếng Anh là fall in love, là yêu mà ngã. Còn ở đây là gì? Yêu nhưng mà bay. Hôm nay là con chim bay. Okay, so she introduced the book. Và tất cả những khóa học giống như giới thiệu, các bạn có thể đăng ký hoặc là sắp tới khóa học của chúng ta đã là khóa học liên ngày tư duy tích cực các bạn.